Thử thách quay lại video cũ, phần 5. Lần này chúng mình sẽ quay những đoạn video xấu hổ của nhau. Em đâu nói thế. Không nghe đừng có tụng kinh. Được rồi, em cũng muốn làm người tự luyến. Anh thực sự muốn đóng vai buồn ngủ. Anh quay trước. 你说世间什么最难得？突如在想，是我的钱。 Buồn ngủ rồi, bạn nói. Anh muốn quay rồi. Để em xem người tự luyến sẽ như thế nào. Anh sợ gì thế? Đúng là tự luyến. Anh muốn xem em diễn thế nào. Em muốn xem anh diễn. Hoa em chuẩn bị sẵn rồi. Đi ngủ thôi. Anh ngủ trước nhé. 你说世间什么最难得？